Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Đánh Bài Chi nhé. Thì hôm nay mình sẽ sửa chữa cái máy Fujitsu. Thì mình chia sẻ cho anh em ra một cái ban bệnh của cái máy Fujitsu này. Thì cái máy nó có hiện tượng là không chạy block, nháy lỗi 4 lần. Thì hiện tại mình đã kết nối đầy đủ rồi, mình sẽ cắm điện vào để thử máy. Thì cái máy này thì đây là anh em chuyển đổi về chạy điện 220 bằng phương pháp là dùng tụ. Rồi mình sẽ cắm máy vào. Mình sẽ bật máy nhé. Rồi chúng ta sẽ quan sát xem hiện tượng của máy như nào. Rồi trong lúc chờ đợi chúng ta sẽ đo xem bao giờ nó cấp điện ra chân 12. Do là máy chạy điện 220 cho nên chúng ta có thể đo điện 220 luôn các bạn nhé. Rồi đã cấp điện 220. Chúng ta sẽ đo luôn giao tiếp chân 23. Có giao tiếp. Nháy đèn rồi, vào trong nháy đèn rồi. Các bạn để ý là thứ nhất là có giao tiếp này. Ra trong lại nháy đèn 4 lần. Rồi như vậy là block không chạy, khối ngoài không làm việc gì cả, bên trong vẫn chạy bình thường và nháy lỗi 4 lần rồi. Rồi thế thì cái lỗi nháy 4 lần này là cái lỗi của cái gì? Trong khi đó giao tiếp vẫn đang có, khối cục nào không chạy. Thì sau đây chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra cái khối cục nóng. Chúng ta tắt điện đi, ta sẽ đo nguội một vài cái vấn đề. Đây thì cái lỗi 4 nháy là cái lỗi gì? Thì các bạn để ý đối với Fujitsu thì tất cả các cái lỗi mà ở đây nó có hai cái đèn, một là cái đèn đỏ là đèn báo nguồn. Khi các bạn bật máy lên thì cái đèn báo nguồn nó sáng thì gọi là đèn báo nguồn, còn đèn nháy này gọi là đèn timer. Thì đối với Fujitsu tất cả các lỗi mà cái đèn báo nguồn này nó tắt mà cái đèn timer này nó nháy 2 lần, 3 lần, 4 lần thì đều là cái lỗi kết nối giữa cái bo dần nóng với bo dần lạnh. Chúng ta sẽ tập trung vào sửa cái ban bệnh liên quan tới cái lỗi kết nối. Thế tuy nhiên thì các bạn vừa nãy mình thấy là mình đo thì vẫn có tín hiệu giao tiếp đấy, đúng không ạ? Có thể là tín hiệu đấy nó chưa chuẩn xác thì nó vẫn báo lỗi. Đây các bạn để ý này. Đó. Thì có thể là cái lỗi nó không giao tiếp được, hoặc là gì, tức là tín hiệu có thể thấy nó dao động, hoặc là dao động nó sai cái xung nhịp thì nó dẫn đến là nó cũng vẫn ghi lỗi là lỗi kết nối. Rồi thì sau đây chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra và chúng ta sẽ thay thế IC giao tiếp khác
để chúng ta kiểm tra xem sao. Bây giờ các bạn nhé, thì Fujitsu thì nó có hai IC giao tiếp, đó là IC giao tiếp phía bo dàn nóng và IC giao tiếp ở phía bo mặt lạnh. Thì mình sẽ ưu tiên thay thế cái IC giao tiếp ở khối bo cùng nóng trước. Rồi. Mình sẽ thay thế con này vào ở phía bo dàn nóng trước. Thì đây rồi các bạn nhé, thì mình đã thay thế con mới vào đây rồi. Đây con cũ ở đây các bạn nhé, mình sẽ thay thế con mới vào đây rồi và mình sẽ tiến hành chúng ta sẽ cắm điện thử để chúng ta xem là nó có chạy được hay không. Rồi, ok, mọi thứ đã ok. Rồi, chúng ta sẽ cấp điện vào. Rồi, chúng ta sẽ mở máy lên này. Rồi chúng ta sẽ chờ nó cấp điện, ta đo giao tiếp luôn đi. Đấy, chưa gì chân này có điện này. Chân 12. Chân 12 bây giờ có điện 220 thì chúng ta sẽ đo giao tiếp. Tức là chúng ta đợi bên trong bo giờ lạnh nó cấp điện ra cái thì chúng ta sẽ đo giao tiếp luôn. Đôi khi có những cái ban bệnh về giao tiếp ấy thì chúng ta đo chúng ta thấy nó vẫn có, tuy nhiên là nó cái xung nhịp nó bị sai thì dẫn đến là nó vẫn bị lỗi giao tiếp các bạn nhé. Thì quá trình sửa chữa thì chúng ta cứ tích lũy kinh nghiệm cũng như là nắm chắc cái mã lỗi liên quan, thì chúng ta cứ xoay quanh vào cái vật nó bị báo lỗi vấn đề gì, chúng ta sẽ xoay quanh tập trung kiểm tra và sửa chữa vấn đề đó. Rồi đã có điện, ta sẽ đo giao tiếp luôn. Rồi thì sau khi thay IC giao tiếp bao dàn nóng xong thì chúng ta thấy là tín hiệu giao tiếp vẫn chưa hoạt động ổn định và máy vẫn chưa chạy được và vẫn ghi lỗi như vậy, thì chúng ta sẽ tiến hành thay thế IC giao tiếp phía bo dàn lạnh. Rồi quay trở lại với cái điều hòa Fujitsu bị báo lỗi 4 nháy không chạy block. Thì sau khi mình đã thay thế cái phía cục nóng rồi thì các bạn như mình đã chia sẻ thì lỗi là lỗi giao tiếp thôi. Tuy nhiên là mình đã thay thế một con
phía cục nóng rồi, nhưng tuy nhiên là nó vẫn chưa hoạt động được. Thì hiện tại thì IC này mình cũng chưa cắt chân, cứ để dài thử máy cái đã. Rồi sau khi nó không chạy được thì mình tiếp tục gửi con giao tiếp trong phía bo dàn lạnh ra. Thì con trên máy người ta đang sử dụng là cái con có cái mã như thế này đó. Thì cái mã này thực ra thì một số đời nó dùng thôi, không phải đời nào nó cũng dùng. Tuy nhiên là mình có thể thay thế bằng mã khác các bạn nhé. Thì hiện tại thì mình đang thay thế con trong dàn lạnh bằng cái mã là HI1001 như này, là cái con màu đen hơn này đó. Mình thay thế cho nó. Thì thực ra là con này thay thế nó này vẫn chạy bình thường, vẫn chạy ok các bạn nhé, vẫn đúng các chân, không vấn đề gì. Còn cái con phía ngoài cục nóng này thì thực chất nó là con GK30369. Đấy, mã số nó là GK30369. Đấy, nó hơi mờ. Đấy, GK30369. Rồi, sau khi mình đã thay thế rồi thì sau đây mình sẽ tiếp tục cắm điện vào để chúng ta thử máy. Đây, con trong dàn lạnh là mình đang thay con HI1001 các bạn nhé. Ok rồi, mình sẽ cắm điện vào, chúng ta sẽ thử xem là nó kết quả nó ra sao. Điều khiển đâu nhỉ? Còn chờ chút lỏng dây điện. Rồi chúng ta sẽ xem là nó chạy được không. Đây đi. Chúng ta sẽ chờ nó cấp điện cho bo cục nóng. Tiếp đó chúng ta sẽ đo cái giao tiếp xem là nó có thay đổi khác gì so với trước khi chúng ta thay thế sửa chữa hay không. Sửa máy Fujitsu này, việc chúng ta chờ đợi nó cấp điện ra bên ngoài khá là lâu, cho nên là cũng phải hết sức kiên nhẫn. Đo cấp điện rồi, ok, mình sẽ đo giao tiếp luôn. Đây các bạn nhé. Các bạn thấy là tín hiệu giao tiếp là cao hơn đúng không ạ? 45 đến 50, chạy được luôn. Lúc trước khi chúng ta sửa là 40 đến 50 đúng không ạ? Chạy block ok luôn các bạn nhé. Rồi, như vậy là block đã chạy ngon lành, tăng tốc lên rất là ok. Và các bạn để ý cái tín hiệu giao tiếp ấy, trước khi chúng ta sửa chúng ta đo là nó rơi vào khoảng tầm dao động khoảng 40 50 đúng không ạ? Và sau khi sửa mà chạy được như này rồi thì giao tiếp nó sẽ khoảng 45 50. Thì anh em hết sức lưu ý, thì cái lỗi 2 nháy, 3 nháy, 4 nháy thì vẫn là lỗi của giao tiếp thôi. Chúng ta xoay kênh sửa mạch giao tiếp sẽ chạy được. Rồi, như vậy là mình vừa chia sẻ cho các bạn một cái ban bệnh trực tiếp của cái dòng Fujitsu Nhật bãi, lỗi 4 nháy không chạy block. Giờ thì máy đã chạy ok rồi, thì video cũng dài rồi, thì mình xin kết thúc cái video tại đây. Và cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video clip này của mình. Và chúc tất cả các bạn sẽ sửa chữa thành công những cái bàn bệnh của Fujitsu tương tự như cái máy này nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau của mình nhé.